Bạn đồng hành ca đêm của tôi là một chú mèo cam. Tôi dùng nửa cây xúc xích nướng làm thù lao, để cậu ấy đi cùng tôi trên con đường về nhà vào ban đêm. Tuy nhiên, khi đang trực vào dịp Tết Nguyên đán, tôi vô tình lạc vào một nhóm chat tên là đội tuần tra mèo chó. Tuần tra khu phố ăn vặt Ái Hoa đã kết thúc. Thành công hộ tống anh hùng Lon Lon về nhà an toàn. Tuần tra khu đại học đã kết thúc. Mèo nhảy đầm đã đến ký túc xá an toàn. Đang tuần tra khu Khang Đức Lý. Bảo vệ, bảo vệ. Nhìn tin nhắn cuối cùng, tôi sững sờ. Khang Đức Lý không phải là khu chung cư tôi đang sống sao? Nhưng lúc này tôi đang ở đây mà. Trên phố chỉ có anh Cúc đang chờ tôi cho ăn. Lúc này, trong nhóm lại có tin nhắn mới. Hôm nay anh hùng xúc xích để lại cả cây xúc xích cho mèo. Mèo chịu ơn anh ta. Tôi lặng lẽ nhìn cây xúc xích trong tay mình. Đúng là cả cây thật. Tôi còn chưa kịp ăn. Không được, trong mắt mèo không thể chỉ có xúc xích. Tuần tra nào? Tuần tra, nhưng mùi xúc xích thật sự quá thơm. Lần này tôi càng ngạc nhiên hơn, bởi vì hành động của anh Cúc trước mặt giống hệt tin nhắn trong nhóm. Chỉ thấy phần giới thiệu bản thân ghi, anh Cúc, chiến sĩ 7 phân. Họ Cúc, chức vụ chính, đội trưởng tuần tra khu Khang Đức Lý. Thành tích nổi bật, thành công ngăn chặn nhiều vụ đánh nhau ác liệt giữa các chú mèo hoang. Quan tâm cụ già sống một mình họ Hà nhiều lần. Hộ tống cụ Hà về nhà an toàn nhiều lần. Tôi lại nhìn vào ảnh đại diện, giống hệt anh Cúc. Nhưng tôi vẫn chưa hoàn toàn tin. Vì vậy, tôi gọi to, à Cúc, anh Cúc đến chiến sĩ 7 phân để rõ ràng khựng lại một chút. Nghiêng đầu nhìn tôi. Lúc này, tôi đã chắc chắn rồi, chính là cùng một chú mèo. Rất nhanh sau đó, anh Cúc tắc tôi trong nhóm, người tới rồi. Anh hùng xúc xích tới rồi. Nhóm chat lập tức nổ tung. Sau vài giây, quản trị viên Anh Biểu và Lâm Nhược Bạch thay đổi thông báo nhóm. Chào mừng người. Sau đó, tôi mới biết, thành viên của đội tuần tra mèo chó đều là những chú mèo hoang gần đây. Công việc của họ bao gồm quan tâm người già sống một mình, giúp mèo con tìm nhà nhận nuôi, và giúp mọi người tìm lại mèo cưng bị thất lạc. Hơn nữa, tất cả bọn họ giúp bởi con người. Vì vậy, họ rất nhanh chóng chấp nhận tôi gia nhập. Chào bạn người. Cho bạn ăn bánh chiên. Điện thoại tôi ngay lập tức hiện lên thông báo chuyển tiền. Lì xì đã đến, 99 đồng won bi. Điều kỳ diệu hơn nữa là, đây thực sự là quy đổi một với tiền thật. Tôi lập tức phấn khích. Ngay lập tức xem tiểu sử của anh Hoàng. Trên đó viết, hệ điền viên đến chiêu tài vượng vượng. Hóa ra anh Hoàng là linh vật may mắn của khu phố ăn vặt Ái Hoa, chuyên bảo vệ một cửa hàng bánh chiên. Anh Biểu cũng hỏi tôi, người bạn, bạn là cứu binh do thần mèo phải tới sao? Tôi hơi cảm thấy chột dạ, không dám, người bạn, hãy nói cho mèo biết, Tết Nguyên đán là gì? Tại sao Tết đến rồi người lại không thèm quan tâm mèo nữa? Mèo muốn đánh bạn. Với lòng thành kính, tôi mở ảnh đại diện của quản trị viên Anh Biểu. Ông ấy là một chú mèo tam thể có ánh mắt lạnh lùng. Tiểu sử cá nhân viết, chiến thần nơi đây. Chiến tích có thể kiểm chứng, sở thích, nuôi người. Anh Cúc kể cho tôi, anh Biểu nuôi người rất chuyên nghiệp. Bà Hà mà ông ấy nuôi có lần bị ngã. Anh Biểu còn tìm thuốc thảo dược giảm đau cho bà. Người trả lời mèo. Mèo tặng bạn lì xì. Nói xong, tôi lại nhận được chuyển khoản. Lì xì đã đến, 99 đồng min bi. Tôi lập tức nghiêm túc lại. Bảo anh Biểu kể trước tại sao lại có vấn đề này. Bà Hà Xuân Hoa gần đây trở nên rất năng động. Thông thường bà ấy rất lười biếng, ôm mèo ngồi cả buổi sáng. Gần đây bà không ôm mèo nữa. Và bà còn bận rộn chuẩn bị rất nhiều thức ăn. Mèo nghĩ rằng bà ấy chuẩn bị đồ ăn cho mèo, nên thử ăn một chút. Kết quả, bà ấy nói rằng những món này là để dành cho Tết. Điều đáng ghét nhất là, bà ấy còn treo mèo và lạp xưởng lên cùng một chỗ. Đây quả thực là một sự sỉ nhục lớn. Người bạn, hãy nói cho mèo biết Tết Nguyên đán ở đâu. Mèo muốn ám sát bà ấy. Cảm giác được cơn giận dữ của anh Biểu qua màn hình. Tết là dịp những người bôn ba khắp nơi tụ họp cùng gia đình, ăn bữa cơm đoàn viên. Bữa cơm này phải đợi tất cả mọi người tụ họp lại mới ăn, thì mới có ý nghĩa. Anh Biểu đột nhiên hiểu ra. Hóa ra là vì bà Xuân Hoa nhắc đến cháu gái nhỏ sắp về. Cháu gái nhỏ cũng do mèo nuôi. Người và mèo sẽ đợi cô bé để cùng ăn bữa cơm đoàn viên. Như vậy mới có ý nghĩa. Tôi cảm thấy vô cùng an ủi. Lúc này, mèo kem công lý hỏi tôi, người, mèo cần giúp đỡ. Sinh viên đại học biến mất hàng loạt. Mèo không biết đi đâu tìm họ.
Nó cũng chuyển cho tôi 99 đồng Minbi. Anh Cúc nhìn thấy điều này, gửi cho tôi một tin nhắn riêng. Đó là thông tin về Công Lý. Công Lý là một chú mèo trong khuôn viên trường. Nó bảo vệ anh hùng Lon Lon đến một nhân viên giáo vụ. Trong kỳ nghỉ, anh ta vẫn ở lại trường. Nhưng Công Lý không nỡ để anh ta ở một mình, nên định bắt vài sinh viên đại học quay lại bầu bạn. Tôi suy nghĩ một chút. Để bảo vệ Công Lý, sinh viên đại học có thói quen vào thời điểm nóng nhất và lạnh nhất. Người ơi, sinh viên phải di cư bao lâu mới kết thúc? Mèo nhớ họ lắm rồi. Hóa ra Công Lý không chỉ sợ mèo nhảy đầm mà còn sợ chính bản thân nó cũng cô đơn. Khi mùa xuân đến, sinh viên sẽ trở lại, vậy mèo sẽ đợi họ. Nhưng bây giờ bên ngoài rất lạnh. Thời gian chờ đợi cũng trở nên rất chậm. Nhìn ra cửa sổ, tôi chợt nhận ra một điều. Bọn trẻ lông lá này đang trải qua cái Tết đầu tiên trong đời. Kể từ khi tôi được mặc định làm cố vấn đội tuần tra, càng ngày càng có nhiều mèo và chó tìm đến tôi nhờ giúp đỡ. Ngày mồng 1 Tết, vừa vào nhóm, một loạt lì xì đã bay tới. Ngay lập tức một loạt lì xì bay tới. Một chú mèo rắc đăn cầu cứu tôi. Người ơi, mau cứu mèo với. Mẹ mèo bị con quái hộp trắng nhốt rồi. Anh Cúc như thường lệ gửi hồ sơ vụ việc. Mẹ của Jack Đan đã biến mất khỏi nhà từ lâu. Những ngày gần đây, Jack Đan phát hiện cái hộp trắng luôn di chuyển theo nó phát ra giọng nói của mẹ. Jack Đan nghĩ rằng mẹ bị con quái hộp trắng nhốt. Nó lo lắng đến mức không chịu ăn gì. Người ơi, cứu giúp mèo với. Xin hãy giúp mèo đối phó với con quái hộp trắng. Mèo sẵn sàng đổi tất cả lon thức ăn để lấy mẹ. Xin hãy bảo nó thả mẹ ra. Tôi đoán rằng con quái hộp trắng mà nó nói có thể là camera giám sát thú cưng. Nhưng nó không hiểu rằng camera chỉ phát ra âm thanh của mẹ, chứ không phải mẹ gặp nguy hiểm. Vì vậy, tôi hỏi nó trong nhà còn bao nhiêu tấn thức ăn cho mèo. Mẹ chuẩn bị đủ thức ăn cho 5 ngày. Trước khi đi, bà ấy dặn mèo ăn đúng lượng mỗi ngày. Tôi nghĩ mẹ của nó có lẽ đã về quê ăn Tết. Nhưng để Jack Đan hiểu, tôi dùng cách giải thích khác. Mẹ của mèo đang ngủ đông trong hộp trắng nhỏ. Khi mẹ ngủ đủ 5 ngày, mẹ sẽ trở lại. Đừng lo lắng. Không nghe lời mẹ. Chỉ cần ăn đúng bữa là được. Mèo đã hiểu. Mẹ không bị con quái hộp ăn thịt. Mẹ đang ngủ đông trong hộp. Hôm qua mèo còn đánh con quái hộp. Liệu mẹ có bị mèo làm phiền tỉnh dậy không? Đừng lo lắng. Khi người ngủ đông, giấc ngủ rất sâu. Mèo sẽ không làm mẹ tỉnh dậy đâu. Hơn nữa, mẹ sẽ tỉnh dậy vài lần giữa chừng để kiểm tra xem mèo có ngoan không. Mèo sẽ ngoan. Mèo sẽ canh giữ mẹ. Chắc chắn không làm phiền mẹ. Cảm ơn bạn, người. Sau đó, 99 đồng Minbi lại bay tới. Không kìm được, tôi hỏi. Cho tôi hỏi, các bạn kiếm Minbi và Wangbi từ đâu vậy? Anh Cúc giải thích với tôi. Phẩm chất của những chú mèo lười biếng và chó thì đã rõ ràng rồi. Đây là phần thưởng từ hành tinh mèo và hành tinh chó dành cho chúng ta. Sau đó, anh Cúc lại nói với tôi. Người khác có thể ngủ suốt 5 ngày trong dịp Tết. Chỉ có bạn vẫn phải ra ngoài săn mồi. Mèo thương bạn lắm. Nghe xong, tôi chỉ biết cười chua chát. Làm việc vào dịp Tết chẳng qua là vì tiền thôi. Trước đây, tôi còn do dự giữa việc về nhà trước hay sau Tết. Nhưng bây giờ thì không dám nữa. Trong vài năm nay, công ty chúng tôi đã cắt giảm một nửa nhân sự. Tôi sợ mình cũng bị ảnh hưởng. Vì vậy, khi sếp hỏi ai có thể làm việc vào dịp Tết, tôi giơ tay lên cao nhất. Sau khi nghe tôi kể, anh Cúc im lặng. Giây phút sau, tôi lại nhận được một khoản chuyển tiền đến lì xì định hướng. 9,999 đồng Minbi. Thật sự không thể tin nổi vào mắt mình. Anh Cúc, cậu đúng là một chú mèo có đạo đức tuyệt vời. Đêm hôm đó, tôi chuẩn bị cho anh Cúc một bữa tiệc lon cao cấp. Anh Cúc rất ngạc nhiên. Người bạn, kỹ năng săn mồi của bạn đã tiến bộ rồi. Nhìn anh Cúc ăn uống ngon lành, tôi bắt đầu nảy ra một kế hoạch. Ngày mồng 2 Tết, Tiểu Muối ở quán cà phê mèo hỏi tôi trong nhóm chat. Người bạn, bạn có thể giúp mèo cảnh cáo cái đầu của mèo không? Thật khó quá. Mèo không muốn học đâu. Sau đó, cậu ấy gửi tới 999 đồng Minbi. Thật sự không thể tin nổi. Quá hào phóng rồi chứ. Tiểu Muối, cứ thoải mái ra lệnh cho người bạn này đi. Anh Cúc cũng nhanh chóng gửi hồ sơ vụ việc của Tiểu Muối. Tiểu Muối là nhân viên tình báo của đội tuần tra. Chữ ký cá nhân của cậu ấy viết, mèo đầu bảng quán cà phê. Đang tích lon để chuộc thân. Không lẽ cậu ấy muốn tôi giúp chuộc thân sao? Lúc này, anh Cúc nói với tôi, Tiểu Muối là chú mèo đẹp nhất trong bọn họ.
Cậu ấy được chủ quán mèo chọn chúng và sống một cuộc đời xa hoa. Thực ra, tiểu muối đã kiếm đủ lon từ lâu, nhưng vì đợi một đứa trẻ con người, cậu ấy vẫn ở lại đây. Đứa trẻ con người ấy đã dành cả năm để tiết kiệm tiền, để giúp tiểu muối chuộc thân. Nó nói rằng khi có tiền mừng tuổi, nó sẽ đưa tiểu muối về nhà. Kết quả, chủ quán mèo lại dạy tiểu muối cách thao túng. Con người dễ dàng đạt được, sẽ không trân trọng mèo đâu. Chủ quán mèo còn bảo tiểu muối phải muốn nắm mà thả. Con người không thích trực tiếp, con người thích vòng vo. Chú mèo nhỏ phải học cách gần mà xa. Điều này gọi là kéo căng. Vì vậy, khi đứa trẻ con người đến tìm cậu ấy, tiểu muối trốn vào ổ mèo. Nhưng đứa trẻ lại nghĩ rằng tiểu muối không muốn đi cùng mình, rồi khóc và về nhà. Thân mèo đã bị lừa rồi. Chủ quán mèo toàn rác rưởi. Mèo sẽ không kiếm thêm một xu nào cho hắn nữa. Mèo muốn về nhà cùng đứa trẻ con người. Bạn có thể giúp không? Sau đó, tôi nhận được một khoản chuyển tiền đến lì xì. Đến tài khoản 9,999 đồng Minbi. Tôi hoàn toàn sốc. Thề rằng nhất định phải giúp tiểu muối giải quyết vấn đề này.